Chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Thế giới hôm nay. Một năm sóng gió bởi đại dịch Covid-19. Có những tỷ phú trở nên khốn đốn do làm ăn khó khăn, nhưng cũng có những tỷ phú vận thắng lớn nhờ ăn nên làm ra, với khối tài sản tăng lên chóng mặt, làm bao người ao ước. Và kết thúc năm 2020, nhiều gương mặt tỷ phú Việt quen thuộc vẫn vững chân trong câu lạc bộ tỷ phú đô la của Forbes. Nhiều tỷ phú lại có những bước đột phá đến khó tin, bất chấp dịch Covid-19, hầu hết khối tài sản của họ vẫn được tăng lên chóng mặt, trong khi phần đông người khác lại đi xuống. Danh sách tỷ phú còn đón nhận sự quay trở lại của hai ông vua ngành thép và tiêu dùng. Bạn đã nghĩ ra họ là ai chưa? Để có câu trả lời, Thế giới hôm nay mời các bạn cùng khám phá qua video Thế giới bất ngờ với 7 tỷ phú Việt Nam có tài sản tăng chóng mặt dù Covid xảy ra nhé. 6. Trần Đình Long. Vua thép Trần Đình Long, chủ tập đoàn Hòa Phát, sẽ là cái tên đáng nói nhất trong danh sách hôm nay. Bởi trong năm 2020, bất chấp đại dịch Covid-19 hoành hành, cổ phiếu HBG tăng mạnh đã đưa vị doanh nhân này trở lại danh sách tỷ phú giàu nhất trên thế giới do Forbes bình chọn. Là cổ đông lớn nhất tại Hòa Phát, ông Trần Đình Long chứng kiến khối tài sản khổng lồ của mình phình to hơn trong một năm đầy biến động. Hiện ông có khối tài sản ròng hơn 2,2 tỷ đô la Mỹ, khoảng 56.000 tỷ đồng. Trong vòng một năm qua, tài sản của ông Long có thêm 1,3 tỷ đô la Mỹ, khoảng 34.000 tỷ đồng, đưa ông Long bước vào danh sách tỷ phú thế giới với thứ hạng 1756, sau 2 năm vắng bóng trên bảng xếp hạng. Sau Bầu Đức, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Hoàng Anh Gia Lai. Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Hòa Phát Trần Đình Long được biết đến là vị đại gia thứ hai công khai sở hữu trực thăng riêng tại Việt Nam. Ông từng khiến không ít người ngỡ ngàng khi cho Tập đoàn Hòa Phát thuê lại chiếc trực thăng trị giá gần 5 triệu đô la Mỹ với giá chỉ 1 đồng. 5. Phạm Nhật Vượng. Tỷ phú giàu nhất Việt Nam Phạm Nhật Vượng từng nói: "Mục tiêu của tôi không có gì thay đổi, về bản chất vẫn làm đẹp cho đời. Chính vì mục tiêu ấy mà ngay trong mùa dịch Covid-19, ông đã có nhiều hành động hỗ trợ cho nhà nước trong phòng chống dịch và các đối tượng khó khăn." Và trong khi phần lớn các tập đoàn, doanh nghiệp lao đao do ảnh hưởng của dịch bệnh, thì Vingroup lại có màn vượt chướng ngại vật một cách ngoạn mục khi mở rộng khối tài sản của mình. Từ tháng 4 năm 2020 đến tháng 1 năm 2021, tài sản của ông Vượng đã tăng thêm 1,5 tỷ đô la Mỹ. Nghĩa là bình quân mỗi ngày, ông Vượng kiếm được khoảng 5,1 triệu đô la Mỹ, tương đương 118 tỷ đồng một ngày, bất kể thứ Bảy hay Chủ nhật. Bạn có thể so sánh thử với lương của các bạn, xem thử trên là bao nhiêu nhé. Hiện ông Vượng đang sở hữu khối tài sản đạt mốc 7,1 tỷ đô la Mỹ, xếp vị trí thứ 286 trong danh sách các tỷ phú thế giới. Năm 2013, lần đầu tiên ông Vượng được Forbes đưa vào hàng ngũ tỷ phú thế giới với tổng tài sản 1,5 tỷ đô la Mỹ. Hiện khối tài sản của ông đã tăng lên 4,4 lần, tiếp tục giữ vững ngôi vương người giàu nhất Việt Nam. Bên cạnh đó, những thành viên trong gia đình ông Vượng cũng đều được xếp vào hàng tỷ phú Việt Nam như vợ ông, bà Nguyễn Thu Hương, em gái bà Hương, bà Phạm Thúy Hằng. Cả hai đều thuộc top những người phụ nữ giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam. 4. Hồ Hùng Anh. Tỷ phú Hồ Hùng Anh cũng là một trong những vị thuyền trưởng thành công trong việc lèo lái ngân hàng Techcombank vượt qua khó khăn trong mùa dịch Covid-19 và tiếp tục nâng cao giá trị tài sản của mình, khiến thế giới phải bất ngờ. Theo thống kê của Forbes, đến tháng 4 năm 2020, tổng tài sản của ông Hồ Hùng Anh là 1 tỷ đô la Mỹ. Tuy nhiên đến cuối năm 2020, con số tài sản của ông Hùng Anh đã nâng lên 1,8 tỷ đô. Và trong vòng nửa tháng đầu năm 2021, tài sản của ông Hồ Hùng Anh lại tiếp tục tăng thêm 200 triệu đô la Mỹ, nâng tổng tài sản của Chủ tịch Ngân hàng Techcombank lên mốc 2 tỷ đô la Mỹ. Dù mất vị trí thứ 3 trên bảng xếp hạng người giàu nhất Việt Nam, nhưng tài sản của ông Hùng Anh vẫn tăng 1 tỷ đô la Mỹ, tương đương gần 24.000 tỷ đồng sau một năm đầy biến động. Điều này cho thấy tỷ phú Ngân hàng Techcombank đã có một năm làm ăn đầy thuận lợi, chẳng những không chững lại hoặc đi xuống do kinh tế khó khăn, dịch giả hoành hành, mà thực tế cho thấy dịch càng lâu họ càng kiếm được nhiều tiền. Các bạn thấy có đúng không? 3. Nguyễn Thị Phương Thảo. Người phụ nữ duy nhất trong danh sách hôm nay khiến không ít các đấng mày rau phải thán phục bởi tài năng lãnh đạo của mình. Bất chấp tác động nặng nề do dịch Covid-19 giáng lên ngành hàng không, trong một năm qua, tài sản của bà Thảo vẫn tăng thêm 600 triệu đô la Mỹ, tương đương 14.400 tỷ đồng, hiện đứng vị trí 1.127 trong bảng xếp hạng tỷ phú thế giới. Khối tài sản khổng lồ của bà chủ hãng hàng không Vietjet Air, Nguyễn Thị Phương Thảo đang ở mức 2,7 tỷ đô la Mỹ.
vững chãi chiếm giữ vị trí người giàu thứ hai trên sàn chứng khoán Việt sau ông chủ tập đoàn Vingroup Phạm Nhật Vượng. Năm 2020, ngành hàng không trong nước và thế giới đã chịu cú sốc lớn từ Covid-19 trên bình diện toàn cầu. Thế nhưng trong năm qua, hãng hàng không Vietjet của bà Phương Thảo đã thực hiện hàng trăm chuyến bay hồi hương Việt kiều về nước tránh dịch Covid-19, vận chuyển miễn phí hàng nghìn tấn hàng cứu trợ đồng bào thiệt hại do bão lũ tại miền Trung, chuyên chở miễn phí nhiều đoàn công tác phòng chống dịch, phòng chống bão lũ v.v. Do vậy, nữ doanh nhân Nguyễn Thị Phương Thảo đã được tạp chí danh tiếng của châu Á Traveler bầu chọn là một trong 110 nhân vật có ảnh hưởng nhất tại châu Á trong công tác thiện nguyện. Hai, Nguyễn Đăng Quang. Từ năm 1996 đến năm 2009, vị thuyền trưởng Nguyễn Đăng Quang đã đưa Masan Group khuynh đảo thị trường thực phẩm bằng 3 mặt hàng chủ lực là nước tương, nước mắm và mì ăn liền. Từ năm 2010 đến 2020, người ta liên tục thấy Masan mở rộng lĩnh vực ở cả trong và ngoài ngành thực phẩm như Vina Cà phê, nước khoáng Vĩnh Hảo, Vincommerce, bột giặt nét, khai thác mỏ v.v. Năm 2020, trong khi phần lớn các doanh nghiệp phải lao đao trước cơn sóng Covid-19, Masan Group lại dòng thuyền đi ngược lại với chiều hướng, làm cho tài sản không ngừng tăng vọt, giúp ông Nguyễn Đăng Quang chính thức trở lại danh sách những tỷ phú giàu nhất thế giới. Cụ thể, tính đến tháng 4 năm 2020, tổng tài sản của ông Nguyễn Đăng Quang có khoảng 1,3 tỷ đô la Mỹ và xếp thứ 1717 trong danh sách các tỷ phú thế giới. Thế nhưng không dừng lại ở con số 1,3 tỷ đô la Mỹ, đến đầu năm 2021, tài sản của ông chủ tập đoàn Masan tiếp tục tăng vọt nhanh chóng, thêm con số 300 triệu đô la Mỹ, tương đương 7.200 tỷ đồng. Trong sự ngỡ ngàng và khâm phục của nhiều doanh nghiệp trong nước và thế giới, tổng tài sản hiện nay của ông Nguyễn Đăng Quang là 1,6 tỷ đô. Một, Trần Bá Dương. Tỷ phú Việt cuối cùng trong danh sách này là ông Trần Bá Dương. Nhắc đến Trần Bá Dương, người ta thường nghĩ ngay tới ông là người sáng lập Thaco Trường Hải. Xuất thân trong một gia đình không mấy khá giả, thậm chí là nghèo khó. Bằng sự cố gắng và nghị lực của mình, ông Trần Bá Dương đã sáng lập công ty cổ phần Trường Hải, đồng thời cũng giữ cương vị là chủ tịch của tập đoàn này. Sự xuất hiện của công ty Trường Hải đã đánh dấu bước ngoặt trong thị trường sản xuất ô tô Việt. Cho đến thời điểm hiện nay, Thaco đang chiếm thị phần sản xuất không nhỏ ở Việt Nam. Từ đó, đưa Trần Bá Dương trở thành một trong những người giàu nhất Việt Nam. Và cũng như các tỷ phú trong danh sách hôm nay, ông Trần Bá Dương đã làm nhiều người rất đổi ngạc nhiên. Bởi trong bối cảnh năm 2020, tài sản của các tỷ phú Việt Nam bốc hơi một cách mạnh mẽ, thì tài sản của vị tỷ phú này không bị ảnh hưởng quá lớn. Ông Trần Bá Dương hiện tại đang đứng thứ 99 trong danh sách người giàu nhất trên sàn chứng khoán Việt Nam. Ông cũng là một trong 6 vị tỷ phú Việt Nam có mặt trên danh sách tỷ phú trên thế giới, với giá trị tài sản lên đến 1,5 tỷ đô la Mỹ. Video đến đây là kết thúc. Bạn ấn tượng nhất với thành công của tỷ phú nào thì hãy comment trong phần bình luận nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.